chấn động. Bạn đã biết tin gì chưa? Bryson đã có mặt tại Winmart Liễu Giai rồi đó. Vậy, bạn đã biết Bryson đến đây sẽ có những khuyến mãi gì chưa? Nhớ nhá. Đây, mua một cân thạch được tặng ngay một gói thạch cốc 1 cân, mua nửa cân kẹo vẫn được tặng 1 cân thạch cốc. Rất nhiều những chương trình hoạt náo thú vị, siêu nhiều phần quà của Bryson đang chờ đón mọi người tại Winmart Liễu Giai. Mọi người nhớ ghé qua ngay nhá.